Trời đất ơi, đúng là số đã xui thì ngồi trong nhà bấm điện thoại cũng bị xe máy ship tận mặt. Đang yên đang lành ngồi ăn, tự nhiên nữ ninja cưỡi chiến mã phi thẳng vô nhà, hút bay cái bàn, làm bà cô lăn mấy vòng như phim hành động. Ủi xoài văng xà bần, chén đĩa bay tơi bời. Bởi vậy tôi khuyên thiệt, mốt đi ăn quán, không chỉ ra đường mới cần đội mũ đâu, ngồi trong nhà cũng phải mang giáp bảo hộ cho chắc ăn nha bà con. Nhà mày gì đứng thế? Xe của mày kia mày lên ra rồi thì đi mua ấy thì thôi. Em mua cái con đi. Đi theo nào đâu mà